Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong ngày hôm nay thì mình có lướt Facebook và nhìn thấy một bài đăng của bạn Minh Vũ hỏi về việc là có lên triển khai hai cái tướng này cho trực thăng không và cày chay thì không có thủ hộ, thì lên lựa chọn sĩ quan nào để triển khai cho trực thăng và ưu nhược điểm của từng sĩ quan khi mà triển khai như vậy thì nó sẽ như thế nào. Thì đây là một cái câu hỏi rất hay và mình đã làm một video clip để phân tích chi tiết kỹ năng của hai cái anh chàng và cô nàng này rồi. Thì bạn có thể xem video clip rời rạc đó để chúng ta có thể biết được lựa chọn của mình. Còn trong video clip này mình sẽ so sánh cụ thể và nhắc lại một số các cái lưu ý để anh em lựa chọn nhé. Ok. Qua bài đăng của bạn thì mình có cái câu trả lời và giải thích cho tất cả những anh em người chơi mà vẫn còn đang thắc mắc về hai cái sĩ quan này. Trước tiên cái câu hỏi của bạn nó có hai vế. Một là hai sĩ quan này có thể triển khai được cho đơn vị trực thăng hay không. Thì xin thưa với bạn là Lữ Thần Chiến Tranh và Tử Xá Úc Châu là những sĩ quan có thể triển khai được cho đơn vị trực thăng nhé. Và điểm đặc biệt nữa là ngoài đơn vị trực thăng thì hai sĩ quan này đều có thể triển khai được cho đơn vị xe tăng, chứ không riêng gì trực thăng đâu. Ok. Rồi cái vế thứ hai của bạn là nếu như trong trường hợp mình cày chay và mình không có điều kiện để đầu tư hai sĩ quan này cùng một lúc thì mình nên lựa chọn sĩ quan nào. Đó. Thế thì ở đây chúng ta sẽ phải đi phân tích một chút về cái bộ kỹ năng của hai đơn vị sĩ quan này. Rồi trước tiên là Tử Xá Úc Châu, chúng ta sẽ xem anh chàng này là một anh chàng có bộ kỹ năng linh hoạt, là anh ta có thể triển khai cho tất cả các đơn vị lục quân. Đây, triển khai cho tất cả các đơn vị lục quân. Điều đó có nghĩa là có thể triển khai cho SH là một, triển khai cho xe tăng hạng nặng, xe tăng hạng trung, diệt tăng, bộ binh, pháo binh, dàn phóng tên lửa đều được hết. Đó, hoặc là thậm chí là kẻ pháo binh là đều được, đúng chưa? Và đó, đây này. Đấy. Bởi vì là gì? Anh ta là một đơn vị bởi vì anh ta là sĩ quan linh hoạt nhé. Tuy nhiên là đấy là về mặt lý thuyết có thể triển khai được, nhưng để tối ưu hóa được nó thì mình lên đọc thêm cái bộ kỹ năng của anh chàng này. Bộ kỹ năng của anh chàng này không có gì đặc biệt ngoài cái kỹ năng thứ tư. Kỹ năng thứ tư của anh ta là gì? Là có khả năng tăng sát thương khi tình trạng xuyên giáp xảy ra. Mình phải nói là như thế để cho anh em dễ hình dung. Tăng sát thương khi tình trạng xuyên giáp xảy ra. Khi tình trạng xuyên giáp xảy ra thì bản thân cơ chế của trò chơi nó đã cộng vào là 150% sát thương rồi. Và thêm với cái phần trăm này thì nó sẽ lên đến là gì? 190%. Đấy là sát thương chuẩn. Còn một số đơn vị thì nó có thể là tăng tình trạng xuyên giáp là 160% hoặc là 175%, thì cộng thêm 40% này nó sẽ tăng lên là rất lớn. Được chưa? Thì riêng cái kỹ năng thứ tư này thì chúng ta cần phải triển khai lên các đơn vị mà có thể xảy ra tình trạng xuyên giáp cho đối phương thì nó mới phát huy được hiệu quả của kỹ năng thứ tư này. Còn nếu như chỉ bắn bình thường và không xảy ra tình trạng xuyên giáp thì sẽ không thể tính được kỹ năng thứ tư này. Do đó là gì? Có những cái đơn vị ở trong trò chơi game có thể bắn xuyên giáp được đối phương. Ví dụ như là pháo chống tăng của sư đoàn tiên phong. Ví dụ như là khi mà sử dụng trực thăng để bắn lên các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực, hoặc là diệt tăng bắn lên các đơn vị xe tăng hạng nặng hoặc là hạng siêu nặng. Đấy, hoặc là sử dụng xe tăng hạng nhẹ để bắn lên các đơn vị trực thăng chẳng hạn, thì nó có khả năng xuyên giáp. Thì cái xuyên giáp này nó phụ thuộc vào hệ số xuyên giáp và giáp của mục tiêu. Đấy, thì cái này mình đã có một bài đăng về cái phần chỉ số này rồi, thì anh em có thể xem lại nhé. Thì mình chỉ nói qua như vậy thôi để chúng ta có thể hiểu, được chưa? Rồi, ngược lại là cái cô nàng là Lữ Thần Chiến Tranh. Lữ Thần Chiến Tranh này thì cô nàng này nó lại có một cái thuộc tính đặc biệt là chỉ dành riêng cho xe tăng. Chỉ dành riêng cho tăng, chứ không có bộ binh, không có pháo binh ở đây cả. Thế thì khi anh em kích vào đây thì chúng ta sẽ thấy là có thể triển khai lên xe tăng hạng nhẹ, diệt tăng, xe tăng hạng trung, xe tăng hạng nặng, xe tăng hạng siêu nặng, hoặc là xe tăng chiến đấu chủ lực, và thậm chí là trực thăng. Đấy là những cái đơn vị mà cô nàng này có thể phù hợp để phát huy được hiệu quả kỹ năng của cô. Thế tại sao lại như vậy? Thì điểm dễ nhận ra nhất là anh em có thể nhìn kích vào bộ kỹ năng mà chúng ta nhìn vào phần đây này.
Đấy, là các biểu tượng này là những biểu tượng mà của đơn vị phù hợp với cái kỹ năng này. Còn nếu không thì anh em có thể đọc cái phần mô tả kỹ năng ở bên dưới là chúng ta có thể hiểu ngay. Thế thì cái kỹ năng này mình thấy một số anh em đang hiểu sai về cô nàng này là liên quan đến cái kỹ năng thức tỉnh của cô, và nhiều người cho rằng là cái kỹ năng thứ ba này là nó đang bị phế. Đây, cái kỹ năng thứ tư này nó đang bị phế, là nhiều người bảo rằng là nó bị phế khi mà triển khai lên đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực. Cái này hoàn toàn sai. Anh em sai cực kỳ là sai rất lớn. Ở đây cái kỹ năng này nó không chỉ áp dụng cho trực thăng riêng đâu, mà các đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực nó vẫn được ở chỗ là gì? Chúng ta có hai dòng, anh em phải đọc kỹ. Dòng thứ nhất là gì? Tăng sát thương của sĩ quan. Đấy, của sĩ quan mà lãnh đạo cái đơn vị này. Đấy, tăng sát thương lên đến 15%. Nhưng nhá, cái này là nó không nói rõ là đơn vị nào. Vậy là chúng ta có thể là xe tăng hạng nhẹ, xe tăng hạng trung, xe tăng hạng nặng, xe tăng chiến đấu chủ lực đều được cả nhá. Và nó ghi rõ thêm là nếu như sĩ quan này triển khai lên đơn vị diệt tăng hoặc trực thăng, đây nó bắt đầu đến cái phần chỉ áp dụng này. Nếu như sĩ quan này chỉ áp dụng triển khai lên diệt tăng hoặc trực thăng thì kỹ năng này có thể giảm thời gian lốt đạn đi 5%. Giảm thời gian lốt đạn đi 5%. Ví dụ như là để lốt được một băng đạn nó cần 3 giây thì bây giờ giảm thêm 5%, trong 3 giây đấy thì nó giảm còn bao nhiêu. Đó, tức là gì? Cái khẩu súng của chúng ta bắn nhanh hơn. Và mỗi chỉ bắn nhanh hơn thôi. Vậy thì có thể đâu đó việc bắn nhanh hơn này nó sẽ giúp là tăng cái sát thương của viên đạn lên, tăng cái hỏa lực lên, bởi vì hỏa lực tính theo 1 phút mà, thì nó tăng cái hỏa lực lên. Nhưng mà gì? Nếu như anh em triển khai lên đơn vị xe tăng hạng nhẹ hoặc là xe tăng chiến đấu chủ lực, hoặc là những cái đơn vị xe tăng hạng nặng hoặc hạng trung hoặc là siêu nặng đi, không phải là diệt tăng hoặc trực thăng, thì nó chỉ không có cái phần lốt time này thôi, nó chỉ có mỗi này thôi. Vậy là 5% lốt đạn này đôi khi đâu đó trong thực tế thì chúng ta không có quá quan trọng, bởi vì nhiều khi anh em bắn chưa đến 1 phút thì chúng ta đã rút chạy rồi, được chưa? Đã rút chạy rồi. Đó, thế thì hai sĩ quan này đều triển khai được cho xe tăng, mình nói như thế cho nó dễ hiểu, xe tăng và trực thăng, chứ không phải là lắp lên xe tăng thì cái bộ kỹ năng của cô nàng này nó bị phế. Cái này nó không đúng như thế, được chưa? Nó không phải như thế. Rồi, cái thứ hai, điểm giống nhau của hai sĩ quan này đấy là liên quan đến cái kỹ năng gọi là phá giáp. Đấy, kỹ năng nứt giáp. Đây là cái hiệu ứng nứt giáp này. Bình thường ngày xưa các phiên bản từ 5 chấm trở về trước thì nứt giáp nó sẽ đem đến cho chiếc xe tăng của đối phương bị ăn nhiều sát thương hơn. Đấy mới là cái giá trị quan trọng. Và sau này Lilith nhận thấy được rằng cái kỹ năng này, cái hiệu ứng này nó quá imba, nó quá khủng, bởi vì trừ trực tiếp vào máu. Thế nên là nó sửa lại là thay vì trừ như vậy thì nó sẽ là gì? Giảm kháng sát thương của đối phương. Giảm kháng sát thương của đối phương đi 20%. Và từ xa nó cũng có, từ xa nó là cái skill ultimate. Đó, skill ultimate nó sẽ giảm kháng sát thương đi 10%. Đấy, nhá. Giảm kháng sát thương đi 10% đây này. Đấy, giảm kháng sát thương của mục tiêu đi 10% trong 4 giây. Và cái ultimate này là 100% xác suất xảy ra, tức là cứ mỗi 8 giây thì đối phương lại bị giảm 10% kháng. Còn cô nàng nữ thần chiến tranh này thì nó lại phụ thuộc vào xác suất là cứ mỗi lần bắn thì chúng ta sẽ có 40% cơ hội gây ra nứt giáp. Vậy là ví dụ như là trong 10 phát bắn thì cứ 4 phát là gây ra nứt giáp. Đó. Còn trong 10 phát tung ultimate của Tử Sa Ốc Châu thì cả 10 lần đều là gây ra tình trạng nứt giáp. Được chưa? Và cái điểm đặc biệt của hai sĩ quan này khi được kết hợp với nhau trên cùng một đơn vị là gì? Cái hiệu ứng này có thể được cộng dồn. Điều đó có nghĩa rằng là một đơn vị đối phương có thể nhận cái phần giảm sát thương lớn nhất lên giảm kháng sát thương lớn nhất lên đến 30%, cộng dồn vào 30% giảm kháng của đối phương nếu như mà cả hai sĩ quan này được triển khai trên đơn vị trực thăng nhé. Mình nói như thế đi cho nó dễ hiểu, là đều được giảm chung với nhau là 30%. Như vậy là gì? Hai sĩ quan này hoàn toàn có thể triển khai được cho trực thăng theo đúng yêu cầu của đề bài của bạn. Và khi triển khai hai sĩ quan này trên cùng đơn vị thì đối phương nó sẽ có xác suất nhận tối đa là cái giảm kháng đi 30%. Ok. Vậy, đấy là một ý. Ý thứ ba là gì? Hai sĩ quan này có đáng để đầu tư hay không, và đầu tư sĩ quan nào? Rồi,
trong trường hợp mà bạn thừa tượng vàng thì bạn có thể đầu tư cả hai. Đấy, hoặc là trong giai đoạn đầu trò chơi bạn đã xác nhận bạn đã theo được tử xá Úc Châu lên max skill rồi thì đến là 182 ngày bạn hoàn toàn có thể đầu tư được cô làng Lữ Thần Chiến Tranh này. Nhưng bây giờ lựa chọn một trong hai thì lựa chọn ai? Thế thì nếu như mà lựa chọn một trong hai thì mình khuyến khích là anh em lựa chọn là Lữ Thần Chiến Tranh, là bởi vì sao? Chúng ta sẽ có những cái hơn như thế này. Đầu tiên là hơn về hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan là 1500, còn trong đó là tử xá Úc Châu. Đấy. Cái hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan của anh ta chỉ là 1050 thôi, một cái con số rất bé. Đấy, rất bé nhá. Còn lại thì những cái kỹ năng khác, ví dụ tăng sát thương là 15% của tử xà này, tăng độ bền và tăng hỏa lực thì cô làng này cũng có. Đấy, cô làng Lữ Thần Chiến Tranh này cũng có tăng sát thương 15% ở đây. Đấy, nhưng mà chỉ trong 4 giây thôi, còn của anh chàng kia là cộng trực tiếp. Đó, nó khác nhau. Rồi, ở đây cũng có tăng hỏa lực 20%, tốc độ chạy là lên 5% nữa. Ngoài ra còn có cái này. Cái này thì mình sẽ có nó giống với cái hiệu ứng lứt giáp của tử xà. Rồi và cái kỹ năng này. Đấy, tăng sát thương lên 15% nữa. Thì vậy là đâu đó nó có cái sự khớp nhau giữa cái bộ kỹ năng của cô làng này với tử xà, nhưng cô làng lại được hưởng lợi thêm cái việc là hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan nó rất cao. Đấy, nó rất cao, có thể tổng đến sát thương lên đến 30%, cộng thêm với cái 1500 này nữa, nó cực kỳ cao nhá. Và cái thứ hai là gì? Cái kỹ năng ultimate của cô làng này nó là xác suất 40%, tức là chỉ chúng ta cứ bắn một viên đạn chúng ta sẽ có 40% cơ hội gây ra tình trạng nứt giáp. Đấy, và cái nứt giáp này nó trừ kháng đi là 20%, nó cao hơn so với cái của tử xà. Và tử xà thì chắc chắn là xuất hiện nứt giáp rồi, nhưng mà chắc chắn của nó thì chỉ có 10% thôi. Nhưng ở đây thì cô làng này cứ mỗi 2 giây bắn ra là có khả năng gây ra nứt giáp rồi. Vậy như là gì? Khi mà có tình trạng nứt giáp thì nó sẽ ăn thêm cái phần sát thương 200 này nhá. Thế thì ở đây thì mình nếu như để được lựa chọn một trong hai thì mình vẫn khuyến khích anh em lựa chọn là cô làng Lữ Thần Chiến Tranh này. Và để triển khai lên các đơn vị về lên đơn vị nào thì cả hai sĩ quan này đều có thể triển khai được cho tất cả đơn vị xe tăng nói chung, và kể cả trực thăng lẫn là xe diệt tăng đều ok nhé. Chỉ có điều là cô làng này thì không triển khai được cho pháo thôi, không thể triển khai được cho pháo của đảng trật tự của sư đoàn tiên phong. Đấy, còn anh chàng tử xá Úc Châu thì ok. Rồi, thế thì bây giờ tính đến một cái bài toán kinh tế dành cho những anh em free. Chốt lại là gì? Nếu như những anh em free trong giai đoạn đầu của trò chơi anh em bận đầu tư tượng vàng vào những sĩ quan khác ngon hơn, ví dụ như là Spanner chẳng hạn, hoặc là ví dụ như Antonia Shevchenko, đấy, hoặc là chúng ta có thể tích tượng vàng đấy, để sau này dùng cho những đơn vị dùng cho những sĩ quan khác, thì chúng ta có thể bỏ qua anh chàng tử xá Úc Châu, bởi vì anh chàng này mình không khuyến khích anh em đầu tư vào nó, bởi vì cái hiệu quả sử dụng của nó đến giai đoạn giữa game và cuối game nó không được nhiều. Đó, bởi vì sao? Thay vì đến ở 182 ngày anh em đã có Lữ Thần Chiến Tranh rồi. Vậy thì 182 ngày có Lữ Thần Chiến Tranh thì Lữ Thần Chiến Tranh đáng giá hơn rất nhiều so với tử xà Úc Châu nhé. Và nếu như để lựa chọn ở trước 182 ngày, tức là chưa có cô làng này, thì tử xá Úc Châu cũng chỉ là một lựa chọn thứ cấp thôi, chứ không phải là ưu tiên trong số những đơn vị sĩ quan mà anh em đáng để đầu tư nhé. Rồi, đó là hy vọng là thông qua clip này có thể giải thích được một phần nào dành cho anh em, những anh em đang nghi ngờ về kỹ năng của cô nàng này, cũng như là khả năng triển khai lên các đơn vị khác nhau của cô nàng này. Và đừng hiểu sai về cái kỹ năng thứ tư của cô nàng này, cũng như là cái kỹ năng ultimate cái kỹ năng thức tỉnh của cô nhé. Và một chốt lại là gì? Hai sĩ quan này có thể lắp được cho diệt tăng, cho trực thăng, và khi triển khai cùng một đơn vị thì hiệu ứng nứt giáp nó có thể được cộng dồn lên đến trừ 30% kháng sát thương. Và đối với anh em cày chay free nông dân không có đủ điều kiện để nâng cấp nhiều sĩ quan thì ưu tiên lên Lữ Thần Chiến Tranh hơn là tử xá Úc Châu. Và cái câu hỏi mở rộng cuối cùng là nếu như tôi chơi Lữ Thần Chiến Tranh thì sĩ quan nào sẽ phù hợp với Lữ Thần Chiến Tranh cho nông dân? Ok, cho nông dân thì trong giai đoạn đầu của trò chơi anh em có thể lựa chọn là cỗ máy tác chiến, là một sĩ quan thuộc dạng nông dân, nhà nghèo đều có cả. Đó, bởi vì anh chàng này có thể lấy ở trong shop liên minh và nó rất là rẻ nhưng độ hiệu quả của nó cực kỳ cao. Được chưa? Còn nếu như anh em cũng có thể đầu tư một chút thì chiến binh mùa đông cũng là một lựa chọn không tồi. Ngoài ra nếu như chúng ta cần phòng thủ, đúng không? Cần có khả năng phòng thủ thì Lữ chiến binh thiết giáp là một trong số những sĩ quan mà chúng ta có rất đáng để đầu tư trong giai đoạn từ 182 ngày đến 300 ngày nhé. Nhưng mà
nhắc lại là không có nhiều điều kiện thì có thể chỉ lựa chọn được một trong hai thôi, còn lại thì vẫn cứ đầu tư vào, một là mũi giáo thần, hai là Spanner nhá. Đấy là những sĩ quan mà rất đáng để đầu tư cho giai đoạn đầu của trò chơi. Còn đến giai đoạn giữa của trò chơi rồi chúng ta sẽ có nhiều lựa chọn hơn, nhưng mà còn phụ thuộc vào lượng tượng vàng mà anh em đang có nhá. Rồi, hy vọng là thông qua video clip này thì anh em đã hiểu cơ bản về hai anh chàng và cô nàng này và việc lựa chọn như thế nào là ở bạn. Hy vọng còn nếu như mà bạn vẫn chưa hiểu rõ về anh chàng này thì có thể tham gia vào Discord của mình, chúng ta sẽ cùng nhau trao đổi thêm, hoặc là bạn có thể để lại phần comment thì mình sẽ trả lời cho anh em ở trong phần comment của video clip này nhé. Rồi còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Goodbye.